chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. We're going to continue this conversation with the mayor of Westminster here to talk about the Tet Parade, but most importantly, the importance of why we need to keep the tradition alive. You know, it's so important that we do this for our children, for them to understand their heritage and also to learn more about the culture and the music. There's just so many opportunities to participate. I want to ask you that, you know, what does it mean for you as a father to continue this tradition? I want to make sure that my children continue to learn the culture that, and through all these meaningful events that happen in their community. Then, if we get them participate into that, then over the time they will learn and follow, the tradition that we have, rather than having them, going somewhere else, and they never learn what we have here in the communities. So, with that, chúng tôi rất là mong là có được cái sự hiện diện của con cái của chúng tôi, như là câu hỏi của cô Julie Diệp có hỏi rằng là chúng ta muốn gì ở nơi con cái mình. Chúng tôi biết rằng là con cái của mình lớn lên trong cái xã hội này ngày nay, nhưng mà nếu mà các em mà được tham dự vào trong những cái sinh hoạt ý nghĩa trong cộng đồng của chúng ta, học hỏi về văn hóa lịch sử của chúng ta, thì cái đó là cái sự phát triển của con cái của mình nó đi xa hơn nữa. Cho nên là cái điều đó là điều mà chúng tôi thấy rằng là những người mà đi trước đã tổ chức được những cái buổi mà sinh hoạt trong cộng đồng của chúng ta có ý nghĩa, và nó có cái tính cách là văn hóa xã hội cũng như là lịch sử như vậy, thì cái điều đó là cái điều mà quý lắm. Chúng tôi ra ngoài mà thấy được những cái người mà những người trẻ mà họ biết về cái nguồn gốc hay là lịch sử văn hóa Việt Nam của chúng ta, chúng tôi rất là quý và rất là thương các em, bởi vì các em rất là khó khăn để mà phải học hỏi được những cái đó. So I'm very impressed when I see those young people who learn the Vietnamese culture, and through this, I'm sure that if they have a chance to participate, they will learn, to move on with the, carry on with the tradition. So, thưa quý vị, đó là lý do tại sao mà chúng tôi luôn luôn là gắn bó với cộng đồng Việt Nam, và chúng tôi cũng muốn gọi là cái cơ hội để mà kêu gọi tất cả các bạn trẻ để mà tham dự trong những cái chương trình như vậy. Chúng tôi kêu gọi tất cả quý vị phụ huynh, nếu mà quý vị có được cái cơ hội để mà vận động hay là kêu gọi hay là thúc đẩy con em mình để tham dự những cái chương trình như vậy, qua những cái chương trình thí dụ như các em học võ thì các em có thể đi với các võ đường, các em ở trong những cái trường Việt ngữ các em có thể tham dự với trường Việt ngữ, các em học ở trong trường high school các em có thể tham dự với những cái đội mà ban nhạc hay là những cái đội ở trong trường như vậy. Thành thử ra trong cái diễn hành Tết này nó không có limit, nó không có giới hạn là cái thành phần nào hết, nó được mở rộng cho tất cả mọi người, cho tất cả các giới, và đặc biệt là trong cái lần này của thành phố tổ chức, the city organized this event. We have a lot of school participate in this program. Chúng tôi cũng có cái sự mà tham dự của các dân cử trong cộng đồng của chúng ta, rồi chúng ta có nhiều cái tổ chức sinh hoạt trong cộng đồng của chúng ta, hội đồng hương, hội những cái tổ chức như là văn hóa, những cái tổ chức như là võ đường, hoặc là những tổ chức như là hướng đạo, vân vân và vân vân, sẽ tham dự rất là đông. Và chúng tôi trong những cái tổ chức như vậy, chúng tôi thấy rằng có rất nhiều thành phần trẻ. The young people participate in, in the organization, and they will be there on that day, to join us and celebrate the New Year. So, thưa quý vị, một lần nữa chúng tôi rất là mong là quý vị hãy vận động con em của mình để tham dự trong ngày hôm đó, cho dù là qua một cái tổ chức nào. Cái sự tham dự nó cũng rất là dễ chứ không rất là khó. It's easy for them to enroll in the group or to participate in the event. Chúng tôi có những cái tờ đơn hiện tại bây giờ nó nằm trên cái trang nhà của thành phố. Quý vị vào trong đó là đánh vào Westminster City, rồi quý vị là ở California, nhớ là California bởi vì cũng có Westminster City của Colorado nữa. Thành thử quý vị đánh vào California thì quý vị sẽ nhìn thấy rằng là có những cái, như là quý vị đang nhìn trên cái màn ảnh đó, quý vị thấy rằng là có những cái tờ đơn như vậy.
thì quý vị download nó xuống, quý vị tải nó xuống. Và nếu mà quý vị không có tải được bằng như thí dụ như quý vị có vấn đề về internet hay là for some reason you can download it, then you can also call the city at 714-895-2860. You can call and then you can give the email and they will email directly to you, and you can print it out and then fill it out and then bring it to the city and turn it in. And once the city receive it, they will look it over, and then they will certify or they will confirm with you that your organization is approved to join the Tết parade, and then that way you can prepare yourself for that day. So a lot of things that you can do, but one thing is that you can call the city at 714-895-2860 if you have any problem of downloading the application. I thought you were going to say, if you have any problem, call you directly. Oh, they can also call me, and they can call my office at 714-567-4330. 576-4330. Thưa với quý vị, 576-4330. Tôi không quen để nói tiếng Julie hơi giỡn chút là anh Charlie cũng cho số điện thoại. That's okay. I give out the number if they really need help. So anyway, thưa với quý vị, là quý vị có vấn đề, quý vị cứ việc là vào trong cái trang nhà, tải nó xuống để mà quý vị điền đơn và nộp lại cho thành phố. Cái ngày deadline đó là thưa với quý vị vào ngày 11 tháng 1 tới đây. Tại vì quý vị thấy rằng là 22 chúng ta sẽ tổ chức rồi. Thành thử ra chúng tôi xin được quý vị là điền cái đơn ra càng sớm càng tốt và nộp lại cho thành phố. Nếu trong trường hợp mà, next week is the deadline. Nếu mà trong trường hợp mà quý vị có vấn đề đó, quý vị cứ gọi về cho thành phố ở số điện thoại là 714-895-2860. 714-895-2860. Cho bất cứ vấn đề gì quý vị cứ gọi về thì thành phố sẽ trả lời cho quý vị. Đặc biệt thưa với Julie cũng như là toàn thể quý vị là chúng tôi có những cái phần bảo trợ sponsorship package. It's different level. Nó là title sponsor, hoặc là diamond sponsor, hoặc là platinum sponsor, hoặc là gold sponsor. Thưa quý vị, chúng tôi có những cái package, những cái phần bảo trợ từ 25.000, nó là title sponsor, hay là platinum sponsor thì là 10.000, hoặc là 7.500, 5.000, 2.500 và xuống cho tới 1.000. Tất cả những cái phần bảo trợ của quý vị đều được thành phố đáp trả một cách tương xứng để mà như cái lời cảm ơn đến quý vị đã hỗ trợ. Và đặc biệt là chúng tôi muốn nói như vậy, cho dù là thành phố tổ chức, even though this is the city organizing this event, but it's actually for the Vietnamese community. Because this is Vietnamese New Year, right? So basically, this is for Vietnamese community. So I know that a lot of people in the Vietnamese community that they already participated years after years. This is the time that they can also support the city organized event, which in turn is going to be going back to the Vietnamese community. So I'm here to ask on the behalf of the city staff and the city council, help us out. Because an event like this is very costly, and I think everything that people come to participate and enroll, that actually helps to make sure that we can continue to do this year in and year out. Because I think as a nonprofit, OC Autism has participated, many years, and what we love about it is that even though we're not elected officials, we get a priority because you guys put a priority in people who are less fortunate or who needs accommodations. So I know that the registration is online, and also there's a phone number. But after the commercial break, we'll continue our conversation about the Tết Parade. Once more, thank you so much for joining us today for OC Health and Education. After the commercial break, we'll continue our conversation. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV.